Nếu lần đầu đến Đà Nẵng, có lẽ mọi người sẽ nhớ đến cầu Rồng, cầu sông Hàn hay cầu Trần Thị Lý. Nhưng giữa những cây cầu nổi tiếng đó có một cây cầu rất đặc biệt. Nó không còn dành cho xe cộ chạy qua nữa. Nó cũ hơn, giản dị hơn. Và có lẽ vì thế mà rất nhiều người đi qua Đà Nẵng lại chưa thật sự để ý đến nó. Hôm nay hai cha con mình sẽ đi bộ trên cây cầu này để xem thử một cây cầu hơn 60 năm tuổi của Đà Nẵng bây giờ trông như thế nào. Xin chào quý vị, mời quý vị đi tham quan cầu Nguyễn Văn Trỗi cùng bố nha. Đi thôi. Đây là cầu Nguyễn Văn Trỗi. Nếu tính những cây cầu đường bộ đầu tiên bắc qua sông Hàn thì đây chính là cây cầu đầu tiên. Cầu được xây dựng vào năm 1965 do hãng thầu RMK của Mỹ thi công. Cầu dài khoảng 513,8 m, gồm 14 nhịp dàn thép pony, rộng 10,5 m. Ngày trước nó hoàn toàn không được xây dựng để làm điểm tham quan như bây giờ. Mục đích ban đầu của cây cầu là phục vụ vận chuyển khí tài chiến tranh từ khu vực cảng Tiên Sa vào nội đô Đà Nẵng. Nói một cách đơn giản, cây cầu này được sinh ra trong một giai đoạn rất khác của thành phố. Một Đà Nẵng của chiến tranh. Một Đà Nẵng chưa có những cây cầu hiện đại và rực rỡ như bây giờ. Bây giờ đứng trên cầu, nhìn dòng sông Hàn phía dưới, thật khó hình dung hơn 60 năm trước. Nơi này đã từng là một tuyến đường rất quan trọng. Ngày đó, cây cầu này nối hai bờ đông và tây của Đà Nẵng. Sau năm 1975, cây cầu mang tên Nguyễn Văn Trỗi là người anh hùng quê Quảng Nam. Rồi nó tiếp tục phục vụ người dân trong nhiều năm. Có một thời, nếu muốn đi từ bên này sang bên kia sông Hàn bằng đường bộ, cây cầu này là một trong những tuyến đường quan trọng nhất của thành phố. Mãi đến năm 2000, khi cầu quay sông Hàn đi vào hoạt động, vai trò của cầu Nguyễn Văn Trỗi mới được thay đổi. Rồi Đà Nẵng phát triển nhanh, những cây cầu mới lần lượt xuất hiện: cầu sông Hàn, cầu Thuận Phước, cầu Rồng, cầu Trần Thị Lý. Còn cây cầu cũ này thì ngày càng giống một người đứng bên ngoài cuộc chơi, không ồn ào, không còn xe cộ chạy liên tục, nhưng nó vẫn ở đây. Mình đi chậm một chút sẽ thấy rất nhiều chi tiết mà nếu đi nhanh thì chắc chắn sẽ bỏ qua. Những thanh thép này, những mối nối, những con ốc và cả những chỗ đã bắt đầu xuất hiện dấu vết của thời gian. Có những chỗ nhìn rất cũ, có những chỗ đã rỉ sét, nhưng chính những thứ đó lại làm cho cây cầu này có một cảm giác rất khác. Nó không mới, nó cũng không cố gắng để trông mới. Nó giống một món đồ cũ trong nhà. Nhìn vào đó, mình biết nó đã từng trải qua rất nhiều năm tháng. Tất nhiên, rỉ sét không có nghĩa là cây cầu đang bỏ mặc. Cây cầu đã trải qua nhiều lần sửa chữa, gia cố. Năm 1978, mặt cầu bằng gỗ được thay bằng kết cấu bê tông cốt thép. Đến năm 1996, mặt cầu tiếp tục được thay bằng các tấm thép để giảm trọng lượng phần trên trong bối cảnh kết cấu móng đã yếu. Cho nên khi nhìn thấy những dấu vết cũ hôm nay, thực ra mình đang nhìn vào nhiều lớp thời gian chồng lên nhau. Có một câu chuyện về cây cầu mà mình nghĩ khá nhiều người Đà Nẵng cũng chưa biết. Đã có lúc cây cầu Nguyễn Văn Trỗi đứng trước khả năng bị tháo dỡ khi thành phố xây dựng cầu Trần Thị Lý mới và cầu Rồng. Phương án ban đầu là sau khi những cây cầu mới hoàn thành, cầu Nguyễn Văn Trỗi sẽ được tháo dỡ. Điều đó cũng dễ hiểu. Một cây cầu hơn 40 năm tuổi lúc đó đã xuống cấp, trong khi thành phố đang bước vào giai đoạn phát triển nhanh. Nhưng vào đầu tháng 2 năm 2012,
Trong một lần thị sát công trình, Bí thư Thành ủy Nguyễn Bá Thanh đã chỉ đạo nghiên cứu giữ lại cầu Nguyễn Văn Trỗi để làm cầu đi bộ. Và quyết định đó đã thay đổi số phận của cây cầu. Thay vì biến mất, nó được giữ lại, không phải để cạnh tranh với những cây cầu mới, mà để trở thành một phần ký ức của thành phố. Ngày 29 tháng 3 năm 2013, cùng thời điểm cầu Rồng và cầu Trần Thị Lý mới được khánh thành, cầu Nguyễn Văn Trỗi chính thức ngừng lưu thông xe cộ để phục vụ việc cải tạo thành cầu đi bộ. Và cũng từ đây, cuộc đời của cây cầu bước sang một chương khác. Ngày trước, người ta đi qua cầu để đến một nơi nào đó. Còn bây giờ, nhiều người lên cầu chỉ để đi bộ, để tập thể dục, để chạy bộ, để đạp xe, hoặc đơn giản là đứng giữa cầu nhìn sông Hàn một chút rồi về. Đi một vòng sẽ thấy người sử dụng cây cầu nhiều nhất đôi khi không phải khách du lịch, mà chính là người Đà Nẵng. Những cô chú đi bộ mỗi ngày, những người chạy bộ, những người đạp xe, và những người chỉ muốn tìm một chỗ thoáng để nhìn thành phố. Với mình, đây mới là điều thú vị. Đà Nẵng nổi tiếng là thành phố của những cây cầu. Nhưng nếu hỏi một du khách cây cầu nào đặc biệt nhất, có lẽ phần lớn sẽ nhắc đến cầu Rồng. Có người sẽ nói cầu sông Hàn, có người nhớ cầu Trần Thị Lý. Nhưng ít người nghĩ đến cây cầu mình đang đứng đây, trong khi nó lại là một trong những cây cầu gắn liền với lịch sử thành phố lâu nhất. Có lẽ vì nó không còn tiếng xe máy, không có những màn phun lửa, không có hệ thống đèn rực rỡ, không có một kiến trúc mới tinh để người ta phải dừng lại chụp hình. Nó chỉ đứng đó với những thanh thép cũ, một mặt cầu đơn giản và dòng sông Hàn chảy bên dưới. Nhưng đôi khi chính những thứ không quá nổi bật lại là những thứ đáng để mình dừng lại lâu hơn một chút. Và đây mới là một điều rất thú vị của cầu Nguyễn Văn Trỗi. Nhìn bên ngoài, mọi người có thể nghĩ đây là một cây cầu thép cũ, nhưng ở giữa cầu có một nhịp đặc biệt. Nó có thể được nâng lên. Đây là khu vực nhịp nâng mà mình đang quay cho mọi người xem. Nhịp này dài khoảng 36,5 m. Hệ thống nâng sử dụng 4 kích, mỗi kích có tải trọng nâng 100 tấn. Khi nâng, nhịp cầu có thể di chuyển lên khoảng 3,6 m. Mục đích là tạo khoảng không cho tàu thuyền đi qua. Và điều đặc biệt là hệ thống nâng hạ này được cải tạo và lắp đặt vào năm 2015. Tức là thành phố không chỉ giữ lại một cây cầu cũ, mà còn tìm cách để cây cầu cũ tiếp tục có một công năng mới. Khi nhìn những hình ảnh này, mọi người sẽ dễ hình dung hơn. Khi cần thiết, nhịp giữa của cầu được nâng lên để tạo khoảng thông thuyền. Theo thông tin kỹ thuật, khi nâng tối đa, khoảng không cho tàu thuyền đi qua vào khoảng 6 đến 10 m, với luồng lệch rộng khoảng 40 m. Thời điểm để nhịp cầu nâng lên vị trí tối đa khoảng 30 phút. Hệ thống này đặc biệt hữu ích khi tàu thuyền cần đi vào khu vực sông Hàn để tránh trú mưa bão. Và cũng chính vì vậy mà cây cầu cũ này có thêm một vai trò khá đặc biệt. Nó vừa là một công trình lịch sử, vừa vẫn có khả năng phục vụ giao thông đường thủy khi cần. Điều mình thích nhất ở cây cầu này có lẽ là cảm giác đứng giữa hai thời kỳ.
Quay sang bên này, mình thấy một Đà Nẵng rất hiện đại. Những tòa nhà, những cây cầu mới, những tuyến đường đông đúc. Nhưng quay lại phía sau, mình vẫn đang đứng trên một cây cầu được xây từ năm 1965. Hơn 60 năm, một khoảng thời gian đủ dài để một thành phố thay đổi gần như hoàn toàn. Nhưng cây cầu vẫn còn đó. Nó vẫn chứng kiến một Đà Nẵng thời chiến, chứng kiến những năm tháng sau ngày đất nước thống nhất, chứng kiến thành phố mở rộng, chứng kiến cầu sông Hàn xuất hiện, rồi cầu Rồng, cầu Trần Thị Lý, cầu Thuận Phước. Và bây giờ, chính nó lại trở thành một nơi để người đi bộ, tập thể dục và ngắm thành phố. Hôm nay mình đưa con trai đi cùng. Thật ra con mình có thể không cảm nhận được hết những câu chuyện mà cây cầu này đã trải qua. Nhưng mình nghĩ những chuyến đi như thế này cũng là một cách để những câu chuyện đó được tiếp tục. Bởi vì lịch sử đôi khi không cần trong những cuốn sách. Nó có thể nằm ngay dưới chân mình, trong một thanh thép cũ, một con ốc, một mối nối, hay một cây cầu mà mỗi ngày mình vẫn đi ngang qua nhưng chưa bao giờ thật sự nhìn kỹ. Có thể một ngày nào đó khi lớn lên, con mình sẽ lại đi qua cây cầu này, và lúc đó nó sẽ biết rằng cây cầu này ngày xưa ba đã từng dẫn mình đi. Nếu đứng trên cầu vào ban ngày, Nguyễn Văn Trỗi có thể không phải là cây cầu đẹp nhất Đà Nẵng. Nhưng nếu nhìn từ xa, đặc biệt là khi thành phố lên đèn, mình lại thấy nó có một vẻ rất riêng, không quá mới, không quá bóng bẩy, nhưng có chiều sâu. Giống như một người đã đi qua rất nhiều năm tháng, không cần phải kể hết câu chuyện của mình, chỉ cần đứng đó thôi cũng đủ để người khác tò mò. Đà Nẵng hôm nay có rất nhiều cây cầu đẹp, nhưng nếu có dịp đến đây, mọi người thử dành một chút thời gian đi bộ trên cây cầu Nguyễn Văn Trỗi. Đừng chỉ đi qua, hãy đi chậm một chút, nhìn những thanh thép cũ, nhìn dòng sông Hàn, nhìn những cây cầu hiện đại phía xa, và thử tưởng tượng hơn 60 năm trôi qua, cây cầu này đã nhìn thành phố Đà Nẵng thay đổi như thế nào. Một cây cầu cũ, nhưng câu chuyện của nó thì vẫn chưa cũ. Đây là cầu Nguyễn Văn Trỗi, và đây cũng là một phần ký ức rất riêng của thành phố bên sông Hàn. Nếu mọi người thích những câu chuyện về Đà Nẵng như thế này, thì nhớ đăng ký kênh Người Đà Nẵng để mình cùng đi thêm nhiều nơi nữa nha. Không cần phải là những nơi quá nổi tiếng, đôi khi chỉ là một góc phố, một cây cầu cũ, một khu chợ, nhưng biết đâu lại có một câu chuyện rất hay nằm ở đó. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo.